Đi làm ca đêm nghe thấy tiếng này, có nên chạy không? Không cần chạy, đây chỉ là tiếng của chim tụ tập. Đi làm ca đêm nghe thấy tiếng này, có nên chạy không? Không cần chạy, đây chỉ là tiếng của chim di cư. Đi làm ca đêm nghe thấy tiếng này, có nên chạy không? Không cần chạy, đây chỉ là tiếng của chim nước. Đi làm ca đêm nghe thấy tiếng này, có nên chạy không? Không cần chạy, đây chỉ là tiếng của chim trong vườn cây. Đi làm ca đêm nghe thấy tiếng này, có nên chạy không? Không cần chạy, đây chỉ là tiếng của chim kêu cao chói. Đi làm ca đêm nghe thấy tiếng này, có nên chạy không? Không cần chạy, đây là tiếng của chim bói cá cười. Đi làm ca đêm nghe thấy tiếng này, có nên chạy không? Không cần chạy, đây là tiếng của chim ăn thịt. Đi làm ca đêm nghe thấy tiếng này, có nên chạy không? Không cần chạy, đây là tiếng của chim sáo. Đi làm ca đêm nghe thấy tiếng này, có nên chạy không? Không cần chạy, đây là tiếng của chim mòng biển.